Hello everyone, welcome to the website tiếng anh.com. This is Mùi Trần. I am the English teacher of English grade 8. And today we're gonna study lesson Unit 10, Communication, Lesson 5, Skill 1. Xin chào tất cả các em, chào mừng các em đến website tiếng anh.com. Cô là Mùi Trần, là giáo viên tiếng Anh của khóa tiếng lớp 8. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu Lesson 10, bài 10, Communication with Lesson 5, Skill 1. So let's get started with the lesson today. I have two pictures, and do you know who is this? Anders. And do you know who is it? It is Linh. And some information about Anders. Anders is a student of Helander Primary School, Umeå and Sweden. And here's Linh, and this is her information. Linh is student of Dịch vọng B Primary School, Hà Nội, Việt Nam. Như vậy, Anders là học sinh của trường tiểu học Helander Umeå của Sweden, Thụy Điển. Còn Linh là học sinh của trường tiểu học Dịch vọng B tại Hà Nội, Việt Nam. And do you know the distance from Vietnam to Sweden is far? Khoảng cách từ Thụy Điển đến Việt Nam rất là xa. They are pen friends. Và đấy là lý do tại sao họ lại là bạn qua thư. Vậy chúng ta có từ pen friend, bạn qua thư. They send letters to each other. Họ gửi thư cho nhau. Ok, với phần khởi động vô cùng thú vị như vậy, chúng ta sẽ cùng nhau chuyển qua phần tiếp theo nhé. Reading and Activity 1. Look at the letter the children from Vietnam and Sweden sent to each other in a pen friend project. Why do you think they chose this way to communicate with each other? Các em ơi, đây là lá thư của bạn người Việt Nam tên là Linh và bạn đến từ Thụy Điển gửi cho nhau thông qua dự án bạn qua thư pen friend project. Và các em có biết rằng tại sao họ lại chọn cái cách bạn qua thư để liên kết với nhau không? Hãy đưa ra quan điểm của mình nhé. For example, they choose a way send letters because it can make the receiver feel the more sincere. Có thể đây là một gợi ý nhé. Họ chọn cách mà gửi thư cho nhau bởi vì có thể khiến cho người nhận cảm được tình cảm chân thành. Ngoài cái điều là cảm được tình cảm chân thành ra thì các em còn biết là tại sao họ lại chọn cách pen friend nữa không nhỉ? Cũng có thể là vì khoảng cách quá xa, hoặc cũng có thể rằng chỉ có thư thì mà nói hết được tình cảm của nhau, đúng không nào? Vậy trên những quan điểm đó hãy đưa ra những quan điểm của mình để chia sẻ với bạn của mình nhé. Chúng tôi chuyển cho phần tiếp theo. Some the reason for choose to write a letter to communicate. Các em hãy brainstorm, đưa ra cho cô một số lý do tại sao chúng ta lại chọn cách viết thư để liên kết, để tương tác, để giao tiếp với nhau các em nhé. Ok, và các em đã đưa ra quan điểm của mình chưa nhỉ? Sau đây cô sẽ đưa ra quan điểm gợi ý nhé. Number 1. Handwriting is a traditional way of sending mail. Bởi vì viết thư bằng tay, handwriting là viết thư tay, là một traditional way, một cách truyền thống để mà gửi email. Number 2. It can make the receiver feel the more sincere. Nó có thể khiến cho người nhận cảm thấy chân thành hơn, sincere. Next, it helps they pause long enough to think and say important things. Nó có thể giúp cho một điều, đó là người đọc có thể pause, có thể dừng lại, long enough, dừng lại đủ lâu, to think, để nghĩ, and say important things, để nghĩ và chuyển thể và nói lên những cái suy nghĩ đó, và một số cái lý do khác nữa. Đây là 3 cái gợi ý. Còn các em có nghĩ ra được những lý do nào nữa để chúng ta có thể liên lạc qua thư không? The next activity, look at the highlight words and match them with their meaning. So here I have some words here. You can look at the board and see. Immediately, without delay. To communicate with, or you can say react to. The opposite of a flat image, or the digital word. A system of connected parts to share information. And here you can see in the real time, three-dimensional network interact civil work. So here you can see immediately without delay, có nghĩa là ngay lập tức mà không có bị trì hoãn gì cả. To communicate with or react to, có nghĩa là tương tác, giao tiếp hoặc là phản xạ, tương tác với nhau. The opposite of a flat image là đối ngược với một cái hình ảnh phẳng.
The digital world, thế giới số. A system of connected part of shared information, là một cái hệ thống mà kết nối các phần với nhau để chia sẻ thông tin. So you can see here is the answer. Immediately is mean in the real time, ngay lập tức, ngay lúc này. To communicate with or react to is mean interact. Communicate or react to is mean interact. To the opposite of a flat image là cái đối ngược của cái hình ảnh phẳng thì sẽ là three-dimensional. Digital world is mean cyberwork, thế giới số, cyberwork. And a system that connect parts to share information, it means network. So example, a system of connected parts to share information with network. So here you can see. So you make other sentence based on two parts that I mentioned above here. So we move to the next part. Activity 3, answer the question. So the question number 1, what do the students like about the pen friend project? Okay, vậy thì những người học sinh này thích điều gì ở cái dự án pen friend project? Chúng ta có thể xem trong phần reading và chúng ta có thể đưa ra cái câu trả lời của mình nhé. Phần tiếp theo, what are the two ways of future communication mentioned in the text? Explain how they work. Như vậy chúng ta xem lại phần text ở trong sách giáo khoa nhé. Và chúng ta sẽ thấy rằng hai cái cách để mà có thể liên lạc trong tương lai được đề cập ở trong đoạn text đó là gì? And explain how they work. Và giải thích là nó cơ chế hoạt động như thế nào. And number 3, do you think the writer is happy with this future of communication and how do you know? Các em có biết rằng tác giả thì có vui với cái tương lai là giao tiếp như thế này không? Với cái giao tiếp ở trong tương lai không? Và tại sao bạn biết? Và sau đây sẽ là phần trả lời nhé. They love to write and read row letters. They like to send trees the letter as well. Như vậy, chúng ta có thể thấy rằng họ thích cái cách viết và được đọc những cái bức thư thực sự real letters thay vì là email hoặc là những bức thư điện tử, đúng không nào? They like to send trees the letter as well. Và họ cũng thích gửi những cái bức thư ngọt ngào nữa. Hai cái cách để trong cái tương tác liên lạc ở trong tương lai được đề cập ở trong đoạn text đó là they are telepathy and holography. Telepathy có nghĩa là chúng ta làm gì nhỉ? Chúng ta đồng giao, thần giao cách cảm, đúng không nào? And holography. Telepathy use a tiny device in our head to communicate by thought over the network, and holography gives three-dimensional image, and we will be able to interact with the real time in completely different place. Okay, and number 3, do you think the writer is happy with this future of communication, and how do you know? She preferred to use real and face-to-face communication because she thinks this makes life more interesting. Vậy chúng ta cũng có thể thấy được rằng tác giả và cô ấy thích cái cách sử dụng real and face-to-face communication, tương tác giao tiếp mặt đối mặt, tương tác giao tiếp thật, bởi vì cô ấy nghĩ rằng điều đó khiến cho cái việc giao tiếp tương tác nó more interesting, nó thú vị hơn. Okay, so ways of communication now. Như vậy chúng ta có các cách để chúng ta có thể communication, chúng ta giao tiếp, đó là using music. That's interesting way, right? Sử dụng âm nhạc, đó cũng là một cách vô cùng thú vị, đúng không nào? Chàng trai đàn cho cô gái nghe, hay là những nhạc sĩ với những cái bài đàn truyền cảm để gây nên những động lực, những cái niềm tin ở trong cuộc sống. Như vậy đấy chính là using music. Nó cũng là một cách để communication đấy các em. Cách 2 đó là using signs, sử dụng những cái ký hiệu, biển hiệu hoặc tín hiệu. And meeting face to face, gặp mặt, mặt đối mặt. Or painting a picture, cũng có thể vẽ một bức tranh để truyền đạt được cái thông điệp của mình đấy chứ, đúng không nào? Okay, next activity, activity 4. Class survey. What way of communication do you use for the following purpose now, and what will they be in the year 2030 in your point of view? Như vậy các em sẽ tiến hành một cái survey nhé. Và hãy xem thử là chúng ta có những cái cách giao tiếp nào mà em sử dụng cho những mục đích của mình sau đây. Và dự đoán xem thử là đến năm 2030 thì chúng ta có thể sử dụng những cái phương tiện giao tiếp nào để chúng ta thực hiện được điều đó. Example, working on the ground project.
At present, I see face-to-face meeting, and in the year 2030, I will be using video conference meeting. Như vậy, nếu như mà làm việc với nhau về một cái dự án nào đó thì bây giờ chúng ta meet face-to-face, gặp mặt, mặt đối mặt. Tuy nhiên là đến năm 2030 thì có thể có using video conference meeting, có thể sử dụng một cuộc họp thông qua là video conference, họp qua video, đúng không nào? Như vậy hãy tiến hành survey để điều tra xem ở trong lớp của mình chúng ta có bao nhiêu cái cách để chúng ta communication và biến đổi như thế nào trong tương lai nhé. Here, purpose, working on the ground project. So you can say the structure at present I use, and you can say the structure in the year 2030. I'll be using. Tôi sẽ sử dụng. Keeping in touch with a friend who lives far away. Như vậy ở đây có dự án thứ hai, đó là liên lạc với một người bạn mà người sống rất là xa mình. Như vậy at present maybe pen friend là một cách rất là tốt, đúng không nào? Viết bạn qua thư hoặc sending email, và có thể đến năm 2030 thì lại có cách nào đó, đúng không nào? Contacting friend to meet to see a film. Liên lạc với những người bạn của mình để gặp gỡ họ và cùng đi xem một bộ phim. Như vậy ở present này có thể chúng ta dùng mobile phone. I use mobile phone. But in the year 2030 you can say I'll be using phương tiện nào đó, đúng không nào? Asking your teacher something that you didn't understand in the lesson. Hỏi giáo viên một điều gì đó mà bạn không hiểu, một cái bài học nào đó bạn không hiểu. Như vậy các em cũng có thể sử dụng cấu trúc là I use blah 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 to ask my teacher something that I didn't understand in the lesson. And I'll be using blah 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 to ask my teacher something that I didn't understand in the lesson. And number 5, letting your parent know you want to say sorry. Nói cho bố mẹ biết để bố mẹ biết rằng bạn cảm thấy vô cùng hối hận, hối lỗi. Như vậy chúng ta có thể sử dụng là I use letter or I use blah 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 to let my parent know I want to say sorry. Và tương lai năm 2030 với cấu trúc sẽ là I'll be using blah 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 to say to my parent, to let my parent know I want to say sorry. Như vậy các em đưa cái phương tiện mà các em nghĩ rằng được sử dụng ở hiện tại hoặc là tương lai vào cái phần mà cô vừa nói là blah ấy, đúng không nào? Để chúng ta có thể có ở cấu trúc này nữa đưa ra cái quan điểm, cái survey của mình. And showing love to your pet, bày tỏ tình yêu với cái vật nuôi của mình. Okay, so here you can see some example. At present, I use letter and email. In the year 2030, I will be using video chatting. Or number 3, at present, I use mobile phone. In the year 2030, I will be using message board. At present, I use face-to-face meeting. In the year 2030, I will be using telepathy. At present, I use face-to-face meeting. In the year 2030, I will be using telepathy. At present, I taught them. In the year 2030, I will be using holography. Ok, như vậy bài học của chúng ta đến đây là hết rồi. Thank you for your attention. Và hãy nhớ làm bài tập về nhà ở website tiếng Anh.com nhé các em. Xin chào và hẹn gặp lại.